đến đây làm gì? Em đến đón con về ở với em. Thế mẹ biết ước mơ của con là gì không? Là được có bố mẹ ở bên và được ăn cơm cùng bố mẹ. Con dậy rồi à? Con dậy rồi, con đi rửa mặt đi. Rửa mặt nhá. Xong là vào đây ăn sáng rồi con đi học. Ăn cơm đi. Này, ăn cơm rang nhá. Hôm qua con ngủ ngon không? Con anh lên rồi chúng ta đi học nhé. Vâng ạ. Hôm nay trời mưa chắc chúng ta đi sớm hơn một tí. Vâng. Tại vì đường nó khó đi. Vâng. Sáng mai con thích ăn gì để bố nấu? Con thích ăn cháo trai trai. Cháo trai trai à? Lát nữa bố sẽ đưa con đi học. Xong bố về bố làm một số việc xong bố sẽ đi tìm xem có trai trai không nhá. Vâng ạ. Ừ. Con xong rồi. Không cả. Vâng ạ. Xong rồi bây giờ bố con đi học nhá. Vâng. Hôm nay trời mưa, đường chỗ này bẩn lắm, để bố cõng con đi học nhé. Vâng ạ. Con đi học nhớ nghe lời cô giáo nhá. Vâng ạ.
Trơn lắm con ạ. Hôm trước mình đã xếp gọn đống gạch này ở đây. Bây giờ mình sẽ tận dụng nó để làm cái mặt bàn thang. Chắc là đủ đâu.
Mày đi chơi với bạn một lát nhá. Lát nữa Khánh Linh về rồi mày về với Khánh Linh nhá. Mày đừng đi đâu chơi xa nhá. Đi chơi đi.
biết anh Duy gọi có chuyện gì đây. Alo. Cô đang ở đâu? Bao giờ này cô chưa về? Em đi có việc một lát. Một lát gì là một lát? Quần áo chưa giặt, nhà cửa chưa quét. Có điện thằng Nguyên. Đừng làm kề cô, nhà cửa lúc nào cũng bừa bộn. Cô định để tôi làm hết à? Việc gì cũng đến tay mình, thế mà bảo mình không làm việc gì. Giờ mà có Khánh Linh ở đây thì tốt. Nó giúp mình làm việc nhà, quét dọn nhà cửa, giặt quần áo, rửa bát, cho mình đỡ phải khổ không. Hay là mình đi đón nó về nhỉ? Dù gì cũng là con mình đi đón nó về có gì sai đâu. Đúng rồi, mình phải đi đón nó mới được. Để chừng nào mua ít đồ cho nó. Tạm thời bây giờ cứ thế này đã. Mai mình sẽ hoàn thiện dần dần sau. Bây giờ cũng muộn rồi, sao mình phải đi đón con nữa. Đấy, mọi người chỉ chắc nhà cũng ở gần đây rồi. Chắc là nhà ở đây rồi. Làm nhà kiểu gì mà không có đường đi xe máy lên thế này. Thời buổi nào rồi mà vẫn còn làm cái nhà tre này nữa. Không
biết bố con nó đi đâu rồi nhỉ? Nhà cửa vắng tanh như này. Nhà gì đến cái ghế cũng không có mà ngồi. Không biết bố con nó sống kiểu gì. Như thế này chắc mình đón nó về nó cũng về thôi. Về bố nấu cơm cho con ăn nhá. Vâng ạ. Sao nhà cửa lại tênh toàng thế này nhỉ? Bố ơi, xe máy của ai mà giống xe máy của mẹ thế? Bố cũng không biết nữa. Bây giờ chúng ta về nhà xem sao. Hai bố con đi đâu về đấy? Con chào mẹ. Cô đến đây làm gì? Em đến đón con về ở với em. Có chuyện gì thì vào nhà nói chuyện. Không cần đâu, em đón con về luôn. Việc này tôi không quyết định được. Con gái muốn ở với ai là con gái quyết định. Tôi tôn trọng ý kiến của con gái. Anh cho em nói chuyện riêng với con một chút được không? Tôi sẽ cho cô 5 phút để nói chuyện với con bé. Nhưng cô không được làm con bé hoảng sợ. Vâng. Con cứ chia sẻ thẳng thắn với mẹ đi. Đừng sợ gì cả. Bố sẽ tôn trọng quyết định của con. Bố luôn yêu thương và ủng hộ con. Con hãy mạnh mẽ lên nhé. Vâng ạ. Con hãy mạnh mẽ lên nhé. Tôi sẽ cho cô 5 phút. Cô đừng làm con bé hoảng sợ là được. Mẹ xin lỗi con. Con về ở với mẹ nhé. Từ giờ mẹ sẽ không đối xử với con như thế nữa. Mẹ sẽ cho con cuộc sống tốt hơn. Được không con? Tha lỗi cho mẹ nhé. Con về ở nhà với mẹ nhé. Được, con sẽ về ở với mẹ. Thật nhá. Được, để mẹ trả lời 3 câu hỏi của con. Được, con cứ hỏi đi. Một, năm nay con học lớp mấy? Con học Năm nay con học lớp 1 rồi ạ. Nếu như bố không trở về chắc con không biết đi học, con cũng chẳng biết cách cầm bút. Thế đến câu hỏi thứ 2 nhé. Thế mẹ biết con thích nhất là điều gì không? Thế con thích cái gì? Đồ chơi hay búp bê? Miễn là con thích, mẹ sẽ mua cho con. Miễn là con về ở với mẹ. Điều con thích nhất là được đi học, được ăn cơm bồ nấu và được ngồi cạnh bố học bài. Bây giờ con về ở với mẹ, mẹ sẽ cho con đi học. Mẹ sẽ nấu cho con ăn. Thế đến câu hỏi thứ 3 nhé. Thế mẹ biết điều ước mơ của con là gì không? Là được có bố mẹ ở bên và được ăn cơm cùng bố mẹ. Câu hỏi cuối nhé. Mẹ muốn đón con về vì nhớ con hay là muốn con làm việc nhà? Con ở với bố không có nhà cao cửa rộng, nhưng bố luôn yêu thương con và bảo vệ con hết mực. Nhưng năm qua con muốn như thế. Mẹ đi về đi. Con chỉ ở với bố thôi. Mẹ đừng có đến đây nữa. Mẹ biết lỗi rồi. Con về ở nhà với mẹ đi. Từ giờ mẹ sẽ không thế nữa. Mẹ biết lỗi rồi. Con đi vào nhà cất cặp sách đi. Bố có chuyện riêng muốn nói với mẹ nhé. Cô ra đây tôi có chuyện muốn nói. Ở đây con bé sẽ nghe thấy.
nghe quyết định của con gái rồi đấy. Con gái đã quyết định ở lại với tôi. Tôi mong rằng là từ giờ cô đừng đến làm phiền bố con tôi nữa. Cô xem, 3 năm vừa rồi cô đã đối xử với con bé như thế nào, mà hôm nay cô lại đòi đón con bé về. Con bé không được đến trường khi mà đã đến tuổi đến trường rồi. Cô bắt con bé phải ngủ ở dưới bếp, rồi cô bắt con bé phải làm những cái công việc nặng nhọc mà những đứa trẻ khác không phải làm. Cô là mẹ ruột của con bé, cô xem cô như thế có được không? Cô có còn là con người không? Anh xem, nhà cửa của anh như thế này mà anh cứ một mực giữ con ở lại. Anh có đủ điều kiện để nuôi con không? Tôi biết điều kiện của tôi bây giờ đang còn rất là thiếu thốn, nhưng tôi sẽ cố gắng để mọi thứ trở nên tốt hơn. Cô không phải lo vì điều đấy, tôi sẽ cố gắng lo cho con của tôi được đến trường, được như các bạn cùng trang lứa. Để tôi xem, anh có lo nổi cho con gái không? Nếu anh không lo nổi cho con gái, tôi sẽ đến đón con bé đi. Nếu như cô là một người mẹ đến thăm con thì tôi không nói gì, nhưng nếu như cô đến đây để đón con gái đi hoặc là có ý đồ xấu thì tốt nhất là cô lên về đi, tôi sẽ tự lo được cho con. Mời cô. Để tôi xem, anh lo cho con bé kiểu gì? Anh nên nhớ, quyền nuôi con vẫn thuộc về tôi đấy. Cô đi về đi, tôi không muốn nói chuyện với cô nữa. Được rồi, tôi sẽ về. Mấy hôm nữa tôi sẽ quay lại. Mời cô. Mẹ biết được ước mơ của con là gì không? Là được có bố mẹ ở bên và được ăn cơm cùng bố mẹ. Nhà cửa của anh như thế này mà anh cứ một mực giữ con ở lại. Anh có đủ điều kiện để nuôi con không? Bây giờ mình phải thật sự cố gắng để lo cho con gái của mình có cuộc sống tốt đẹp hơn. Bố, mẹ về rồi à? Mẹ rồi, tôi ngồi đây. Bố ơi, đừng để mẹ đưa con đi nhé. Bố sẽ không cho ai đưa con đi đâu. Bố sẽ nuôi Khánh Ninh. Bố sẽ chăm sóc Khánh Ninh cả đời nhé. Vâng ạ. Bây giờ con đi tắm rửa và thay quần áo đi nhé. Xong bố sẽ nấu cơm cho con ăn. Vâng ạ. Bố làm cái cầu nước mới rồi đấy, con ra xem. Vâng ạ. Mình không thể ngờ rằng sau 3 năm mình đi lính mà mình và vợ mình lại phải đối diện với nhau trong trường hợp này. Thật sự mình không muốn điều này xảy ra thế nào. Thôi, em tiện anh đến đây là được rồi. Em đi về nhà với con. Vâng, anh cứ yên tâm hoàn thành nghĩa vụ. Em và con sẽ chờ anh. Tại sao cô ấy lại quên những lời hứa đấy nhanh thế? Thật sự mình rất muốn mong có một gia đình hạnh phúc. Có lẽ từ bây giờ mình nên quên đi những quá khứ để hướng tới tương lai. Mình phải nuôi dạy con, cho con đi học và thực hiện những ước mơ của con gái mình.